Phùng Thiệu Phong thể hiện tình cảm của mình bằng cách vẽ lông mày cho Triệu Lệ Dĩnh, thậm chí còn bắt chước nụ cười của cô dưới ánh đèn ấm áp của buổi chiều tà. Trong căn phòng trang điểm nhỏ nhưng đầy tiếng cười, hình ảnh Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng cầm chiếc bút kẻ mày và chăm chú nhìn khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh khiến không ít người xúc động. Giữa họ không còn là mối quan hệ vợ chồng như xưa, nhưng vẫn có một sự gắn bó, một thứ cảm xúc sâu sắc đến mức chỉ cần nhìn thôi cũng đủ để hiểu đó không còn đơn thuần là tình bạn hay tình đồng nghiệp, mà là một sợi dây vô hình kết nối hai trái tim đã từng thuộc về nhau. Buổi quay hôm đó vốn chỉ là một chương trình nhỏ, nơi các ngôi sao thể hiện tài năng khác ngoài diễn xuất. Triệu Lệ Dĩnh được mời làm khách mời đặc biệt, còn Phùng Thiệu Phong thật tình cờ cũng xuất hiện với vai trò người dẫn dắt chương trình. Khi đạo diễn đề nghị Phong hãy thử trang điểm cho Lệ Dĩnh một chút đi, cả trường quay bỗng im bặt. Lệ Dĩnh khẽ ngẩng đầu nhìn anh, ánh mắt thoáng chút ngạc nhiên, rồi bật cười nụ cười dịu dàng như bao năm trước. Phùng Thiệu Phong bước đến, cẩn thận cầm cây bút kẻ mày, và giọng anh vang lên nhẹ như gió. Anh nhớ hồi trước em từng nói, chỉ có người thật sự hiểu em mới vẽ được dáng mày em thích. Triệu Lệ Dĩnh mím môi, gật nhẹ. Trong giây phút ấy, mọi ký ức như ùa về những ngày hai người cùng quay phim, cùng cười nói, cùng chia sẻ từng khoảnh khắc nhỏ trong đời sống. Họ từng là một phần trong thế giới của nhau, và giờ, dù khoảng cách đã được đặt ra bởi hai chữ ly hôn, nhưng sự thân thuộc vẫn còn nguyên vẹn. Phùng Thiệu Phong cẩn thận kẻ từng nét, chậm rãi và tỉ mỉ như đang vẽ lại một phần quá khứ. Anh không chỉ vẽ chân mày anh như đang khắc lại hình ảnh của người phụ nữ anh từng yêu, từng bảo vệ, từng dành cả trái tim. Trong ánh sáng vàng nhẹ, dáng anh trầm tĩnh tập trung đến mức khiến những người xung quanh không dám thở mạnh. Lệ Dĩnh nhìn anh qua gương, ánh mắt cô ánh lên chút xúc động. Cô không nói gì, chỉ lặng yên dõi theo từng chuyển động của tay anh. Có lẽ, trong khoảnh khắc ấy, cô cũng cảm nhận được dù thời gian có làm phai nhạt nhiều thứ, nhưng tình cảm thật sự chưa bao giờ biến mất. Khi Phùng Thiệu Phong hoàn thành, anh ngẩng lên, mỉm cười nhẹ và buông một câu, vẫn là dáng mày khiến anh nhớ mãi. Câu nói ấy khiến cả ekip phía sau cũng phải nín thở. Còn Triệu Lệ Dĩnh, đôi mắt cô khẽ chớp, trong ánh nhìn đó vừa có sự bối rối, vừa có chút ấm áp, vừa có điều gì đó như muốn nói mà lại thôi. Sau buổi ghi hình, cư dân mạng nhanh chóng chia sẻ hình ảnh Phùng Thiệu Phong vẽ lông mày cho Triệu Lệ Dĩnh. Những bức ảnh ấy lan truyền chóng mặt, thu hút hàng triệu lượt bình luận. Có người nói anh vẫn còn yêu cô, có người cho rằng họ chỉ đơn giản là bạn tốt, nhưng ai cũng phải thừa nhận, ánh mắt của Phùng Thiệu Phong khi nhìn Lệ Dĩnh không phải là ánh mắt của một người đã hết tình cảm. Không chỉ vậy, trong những buổi phỏng vấn sau đó, Phùng Thiệu Phong còn nhiều lần khiến khán giả bất ngờ khi bắt chước nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh. Khi phóng viên hỏi, anh có còn nhớ nụ cười của cô ấy không? Anh khẽ cười, rồi mím môi giống hệt cô, từ cách khóe miệng cong nhẹ đến ánh mắt sáng long lanh. Mọi người bật cười, nhưng nụ cười của anh lại chứa đựng một nỗi niềm khó tả, vừa hóm hình, vừa đau đáu, vừa nhớ thương. Có lẽ, với Phùng Thiệu Phong, việc bắt chước nụ cười ấy không phải để đùa giỡn, mà là một cách giữ lại ký ức. Mỗi lần anh nhắc đến cô, ánh mắt lại dịu đi, giọng nói bỗng trở nên ấm áp. Người ta nói, khi một người vẫn còn nhớ rõ từng chi tiết về đối phương, dáng mày, nụ cười, cách nói chuyện, thì rõ ràng, người ấy vẫn chưa buông tay thật sự. Còn với Triệu Lệ Dĩnh, cô dường như cũng cảm nhận được điều đó. Trong một lần tham gia talk show, khi người dẫn chương trình hỏi nếu có người từng vẽ lông mày cho cô nghĩ người ấy là ai? Cô khẽ mỉm cười, đáp nhỏ, là người từng hiểu tôi nhất. Dù không nhắc tên, nhưng ai cũng biết chỉ có một người từng làm điều đó cho cô, Phùng Thiệu Phong. Mối quan hệ của họ từ sau ly hôn luôn khiến công chúng tò mò. Dù cả hai đều tránh nói quá nhiều, nhưng mỗi lần xuất hiện, những ánh nhìn, những cử chỉ nhỏ đều như vô tình tố cáo rằng họ vẫn dành cho nhau sự quan tâm đặc biệt. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ, có những người dù không ở bên cạnh nhưng mãi mãi là một phần trong trái tim mình. Câu nói ấy, fan của cặp đôi đều thuộc nằm lòng. Giờ đây, khi nhìn lại khoảnh khắc anh vẽ lông mày cho cô, có lẽ nhiều người sẽ hiểu rằng tình yêu không phải lúc nào cũng cần kết thúc bằng hôn nhân. Có những mối tình, dù dang dở, vẫn đủ đẹp để khiến cả đời nhớ mãi. Và giữa Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu ấy vẫn đang sống, chỉ là được giấu nhẹm trong những cử chỉ nhỏ, những ánh nhìn không lời, và cả trong dáng mày mà anh từng khẽ vẽ bằng cả tấm lòng. Có thể họ sẽ không trở lại bên nhau, nhưng cũng có thể, như định mệnh sắp đặt, tình yêu này chỉ đang ngủ yên chờ một thời điểm khác, khi cả hai đã đủ trưởng thành, đủ bao dung, để lại một lần nữa nắm tay nhau bước tiếp. Bởi như chính Phùng Thiệu Phong từng nói trong một lần hiếm hoi nhắc đến Lệ Dĩnh, cô ấy là người khiến anh muốn trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Và có lẽ, với một người đàn ông từng yêu sâu đậm, đó chính là cách anh thể hiện tình cảm không ồn ào, không phô trương, chỉ là một nét vẽ, một nụ cười, nhưng lại chứa cả một trời thương nhớ. Sau chương trình ghi hình gây bão mạng với khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong vẽ lông mày cho Triệu Lệ Dĩnh, tên của họ lại một lần nữa phủ kín khắp các mặt báo và diễn đàn Weibo. Cư dân mạng bàn tán, phân tích từng ánh mắt, từng nụ cười, từng cử chỉ nhỏ như thể đang đọc lại một cuốn tiểu thuyết tình yêu dở dang. Thế nhưng,
Khi sự chú ý vừa lắng xuống, định mệnh dường như lại một lần nữa đưa họ trở lại cùng một khung hình, tại tuần lễ thời trang Thượng Hải, nơi mà sự xa hoa, ánh đèn flash và những gương mặt nổi tiếng hội tụ. Đêm hôm ấy, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với bộ váy dạ hội màu ngọc trai thanh khiết, mái tóc búi cao khoe trọn đường nét gương mặt dịu dàng mà sắc sảo. Cô sải bước trên thảm đỏ, nụ cười nhẹ nhàng, thần thái tự tin khiến mọi ánh nhìn đều hướng về phía mình. Nhưng phía cuối con đường ấy, giữa rừng ánh sáng, là một người đàn ông trong bộ vest đen lịch lãm, ánh mắt trầm ấm, nụ cười thoảng buồn, Phùng Thiệu Phong. Họ không hẹn, cũng không báo trước, thế nhưng, khi hai ánh mắt ấy chạm nhau, cả không gian như chậm lại. Ống kính máy ảnh vẫn lóe sáng liên tục, khán giả vẫn reo hò, nhưng với họ dường như chỉ còn lại hai người trong thế giới riêng. Triệu Lệ Dĩnh khẽ khựng lại, tim cô đập nhanh hơn một nhịp. Anh vẫn vậy, ánh mắt sâu thẳm, dáng vẻ điềm đạm, nhưng có điều gì đó trong ánh nhìn ấy khiến cô không thể rời đi. Còn Phùng Thiệu Phong, giây phút ấy, anh chỉ muốn bước tới, muốn nói rằng em vẫn đẹp như ngày đầu tiên anh gặp. Khi cả hai ngồi vào hàng ghế đầu của sàn diễn, ống kính truyền hình bắt được khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong nghiêng người nói điều gì đó nhỏ nhẹ. Triệu Lệ Dĩnh khẽ mỉm cười, nụ cười ấp nhưng tràn đầy cảm xúc. Hình ảnh ấy lập tức lan truyền với tốc độ chóng mặt. Dưới dòng bình luận, người hâm mộ viết ánh mắt của anh ấy vẫn dành riêng cho cô ấy thôi, không cần lời nói, chỉ cần nhìn là biết họ vẫn còn thương. Buổi biểu diễn trôi qua, nhưng khán giả chỉ nhớ đến khoảnh khắc giữa hai người nơi ánh nhìn, thay cho ngàn lời chưa nói. Sau chương trình, có tin đồn rằng cả hai cùng dự tiệc hậu sự kiện. Một vài bức ảnh mờ chụp được cho thấy họ ngồi cạnh nhau, cùng nâng ly, cùng cười. Nụ cười ấy không còn gượng gạo như ngày đầu sau ly hôn, mà thật tự nhiên như hai người bạn thân lâu năm, nhưng trong ánh mắt vẫn còn một thứ tình cảm chưa nguôi. Phùng Thiệu Phong được phóng viên hỏi anh cảm thấy thế nào khi gặp lại Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ đáp cảm ơn cô ấy vì vẫn luôn là chính mình, cô ấy xứng đáng với tất cả những gì tốt đẹp nhất. Một câu nói ngắn gọn nhưng đầy ẩn ý, người từng yêu sâu sắc sẽ không bao giờ nói những lời ấy một cách hời hợt. Vài ngày sau, trong một cuộc phỏng vấn riêng, Triệu Lệ Dĩnh cũng được hỏi về khoảnh khắc tái ngộ ấy. Cô chỉ mỉm cười, ánh mắt dịu lại, nói chậm rãi, thời gian khiến con người thay đổi, nhưng những ký ức đẹp thì vẫn ở đó. Dù có thế nào, tôi vẫn trân trọng những gì đã qua. Khán giả không cần nghe thêm, chỉ với câu nói ấy thôi, người ta đủ hiểu cô vẫn giữ trong tim một góc nhỏ cho anh, một khoảng trời riêng chỉ dành cho hai người. Sau buổi tái ngộ, truyền thông và người hâm mộ lại bắt đầu mơ về một điều, liệu họ có thể một lần nữa trở về bên nhau. Những bức ảnh hậu trường cho thấy, Phùng Thiệu Phong luôn đứng đợi cô khi rời thảm đỏ. Anh lặng lẽ bước sau, không chen vào khung hình, chỉ âm thầm dõi theo. Còn Lệ Dĩnh, khi được trợ lý nhắc rằng xe đã đến, cô khẽ quay đầu nhìn lại nơi Phong vẫn đứng, ánh mắt dịu dàng, không lời tạm biệt nhưng đầy lưu luyến. Đó không chỉ là khoảnh khắc của hai ngôi sao mà là một thước phim sống động về tình yêu không cần nói ra, chỉ cần cảm nhận. Có người nói rằng, giữa họ bây giờ không còn là yêu, mà là hiểu. Có người lại tin rằng, họ chỉ đang chờ một cơ hội khác, một thời điểm chín muồi để có thể cùng nhau bắt đầu lại, không còn vội vã, không còn tổn thương. Và biết đâu, trong một ngày nào đó, khi Triệu Lệ Dĩnh lại ngồi trước gương trang điểm, Phùng Thiệu Phong sẽ lại đứng sau cô, cầm cây bút kẻ mày, khẽ nói bằng giọng trầm ấm, anh vẫn nhớ dáng mày này, cũng như vẫn nhớ em, người con gái khiến anh học được cách yêu và cách buông. Đó sẽ không chỉ là một hành động nhỏ, mà là minh chứng cho một tình yêu từng đi qua giông bão, từng rời xa, nhưng chưa bao giờ biến mất, bởi trong thế giới của họ, tình yêu ấy vẫn đang sống nhẹ nhàng, bền bỉ và lặng lẽ như hơi thở sau cùng của một bản tình ca chưa có hồi kết. Thời gian trôi đi, những ồn ào sau buổi tái ngộ tại tuần lễ thời trang dần lắng xuống, nhưng trong lòng người hâm mộ, hình ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ngồi cạnh nhau vẫn còn in đậm như một thước phim không thể xóa. Ai cũng tự hỏi, liệu hai con người từng đi qua giông bão ấy có bao giờ thật sự quên được nhau? Và rồi, một buổi chiều cuối thu, trong căn phòng ấm cúng của đài truyền hình Bắc Kinh, câu trả lời ấy cuối cùng cũng xuất hiện. Phùng Thiệu Phong nhận lời tham gia chương trình phỏng vấn đặc biệt Người đàn ông và thời gian, nơi các nghệ sĩ chia sẻ về cuộc đời, sự nghiệp và những điều chưa từng nói. Anh bước vào trường quay trong chiếc áo sơ mi trắng, gương mặt điềm tĩnh, ánh mắt sâu thẳm. Người dẫn chương trình, một MC kỳ cựu, mở đầu bằng câu hỏi tưởng như nhẹ nhàng. Anh đã trải qua rất nhiều vai diễn, nhiều giai đoạn thăng trầm, nhưng có điều gì trong cuộc đời khiến anh vẫn không thể buông bỏ? Phùng Thiệu Phong im lặng, một nụ cười nhẹ thoáng qua trên môi anh, rồi ánh mắt khẽ cúi xuống. Anh đáp chậm rãi, từng chữ như cân nhắc, có những thứ càng muốn quên lại càng khắc sâu hơn. Có lẽ là một người. Cả trường quay im phăng phắc, MC không hỏi thêm, chỉ nhìn anh, chờ đợi. Phong tiếp tục, giọng trầm và chân thật, người ấy từng khiến tôi tin rằng tình yêu có thể thay đổi cả một con người. Cô ấy khiến tôi trở nên dịu dàng hơn, biết quan tâm, biết lắng nghe, nhưng đồng thời cũng khiến tôi hiểu rằng yêu không phải lúc nào cũng có nghĩa là giữ. Người dẫn hỏi nhỏ, gần như thì thầm, anh đang nói về Triệu Lệ Dĩnh, đúng không? Anh khẽ gật đầu, không né tránh,
không phủ nhận, phải là cô ấy. Một thoáng xúc động dâng lên trong ánh mắt, anh mím môi, rồi nhìn thẳng vào ống kính như thể đang nói với chính cô. Dĩnh à, anh vẫn nhớ lần đầu gặp em trên phim trường, ánh mắt em sáng và trong đến mức anh quên mất cả lời thoại. Anh nhớ những buổi tối hai đứa cùng đọc kịch bản, cười vì những chi tiết ngốc nghếch trong phim. Anh nhớ cả lúc em giận, em im lặng, rồi lại mỉm cười và nói, thôi, em không giận nữa đâu. Những ký ức ấy không thể xóa được. Giọng anh nghẹn lại ở chữ cuối. MC ngập ngừng. Anh có bao giờ nghĩ rằng nếu có cơ hội anh sẽ nói gì với cô ấy bây giờ? Phùng Thiệu Phong trầm ngâm rất lâu, 1 phút, 2 phút, khán giả sau cánh gà cũng không dám động đậy. Cuối cùng anh mỉm cười, nhưng là nụ cười của người từng trải qua cả hạnh phúc lẫn đau thương. Anh sẽ nói cảm ơn vì đã đến, cảm ơn vì đã yêu anh dù chỉ trong một quãng ngắn. Và nếu có thể, anh vẫn muốn được vẽ lại đôi lông mày ấy một lần nữa, không phải để nhớ mà để nói rằng anh vẫn luôn ở đây. Khoảnh khắc ấy, khán giả trong trường quay không ai nói được gì. Một vài người rơi nước mắt, còn MC chỉ khẽ nói, có lẽ tình yêu thật sự không cần kết thúc bằng hôn nhân, đúng không? Phùng Thiệu Phong gật đầu, ánh mắt lặng lẽ nhưng ấm áp. Đúng vậy, có những người chỉ cần biết họ đang sống tốt, đang hạnh phúc, đã đủ khiến mình yên lòng. Nhưng nếu một ngày nào đó định mệnh cho phép, anh vẫn muốn được gặp lại, không phải với tư cách một người cũ, mà là một người bạn, để nói với cô ấy rằng anh chưa từng quên. Sau buổi phỏng vấn, clip của chương trình lan truyền với tốc độ chóng mặt. Hashtag thăng Phùng Thiệu Phong nuôi về Triệu Lệ Dĩnh leo lên top 1 Weibo suốt 3 ngày liên tiếp. Dưới phần bình luận, hàng vạn người hâm mộ để lại những dòng xúc động. Anh ấy vẫn còn yêu. Một người đàn ông dám thừa nhận mình chưa quên, đó là sự chân thành hiếm có. Mong rằng họ có thể gặp lại, không phải vì định mệnh, mà vì vẫn còn thương. Còn Triệu Lệ Dĩnh khi được hỏi về bài phỏng vấn ấy trong một sự kiện quảng bá phim, cô chỉ cười nhẹ và nói, tôi xem rồi, mỗi người đều có ký ức đẹp, và tôi cũng thế. Tôi chúc anh ấy luôn bình yên. Câu nói ngắn, nhưng ẩn chứa biết bao điều. Nụ cười của cô hôm đó dịu dàng hơn mọi khi, ánh mắt phảng phất nét buồn, như thể trong lòng vẫn còn một góc nhỏ dành cho người đã đi qua. Truyền thông và người hâm mộ lại dấy lên niềm hy vọng, liệu có một ngày Triệu Lệ Dĩnh sẽ quay lại với Phùng Thiệu Phong, không phải vì áp lực dư luận mà vì trái tim họ vẫn chưa buông. Một bài viết của fan từng viết, nếu một người đàn ông vẫn còn nhớ dáng mày em, vẫn bắt chước nụ cười em, vẫn nói rằng chưa thể quên, thì có nghĩa là tình yêu ấy vẫn còn sống, chỉ là đang đợi em mở lòng. Đó có lẽ cũng là điều mà hàng triệu người mong đợi, một cái kết dịu dàng, nơi hai con người từng yêu thương, từng lạc mất nhau, lại tìm thấy nhau trong bình yên. Và dù tương lai có thế nào, dù họ có tái hợp hay không, thì tình yêu ấy vẫn sẽ được ghi lại trong lòng công chúng như một bản tình ca đẹp, một bản tình ca được viết bằng những nụ cười, giọt nước mắt và những lần ánh mắt giao nhau không cần lời. Vì đôi khi, yêu không có nghĩa là ở bên, mà là vẫn nhớ, vẫn trân trọng và vẫn giữ hình bóng người ấy trong tim như Phùng Thiệu Phong đã làm với Triệu Lệ Dĩnh. Câu chuyện này không chỉ là về hai ngôi sao, mà là về những người từng yêu và từng mất. Nó nhắc ta nhớ rằng, có những người đi qua đời ta để lại vết thương, nhưng cũng để lại ánh sáng. Và đôi khi, chỉ cần một nét vẽ, một dáng mày, một nụ cười là đủ khiến ta hiểu, tình yêu dù đã tan vỡ, vẫn có thể sống mãi trong ký ức, như một đóa hoa nở trong tim, không bao giờ tàn.